hổm rày lên những cái dòng máy lớn cho anh em rồi. Còn những anh em nào mình đang cần những cái dòng mà máy mini nhỏ gọn để anh em có thể tự gia cố những cái vật dụng gia đình đấy. Và đây trước mặt em đây là dòng sản phẩm đến từ nhà Jack Pro. Và phân khúc này thì anh em sẽ hàng liên tục que 1 ly 6, 2 ly 5 và thậm chí hỗ trợ cho anh em mình 3 ly 2 để anh em mình làm nghề nữa nha. Rồi xài gia đình nè, làm thợ nè, đó anh em nào cần những cái phân khúc cao cấp của nhà Hitbot chuẩn quốc tế cũng có cho anh em mình luôn. Để lại cho em một comment ngay dưới video này, hiện đây có chương trình hỗ trợ trả góp cho anh em với lãi suất 0% nha.